trong bánh trưng này lo coi này này ngon thế này mới chơi mua này đó có cho bò này xem bò nhưng mà với bạn chơi nhưng khơi về đa nhọ mền á chọc xem bò xong rồi nhưng cắt với trâu này trong bánh chơi cái này đó coi này đó coi này bắt tục trâu chứ là chọc à đã thế này là mà cắt bắt tục bạn ăn trăng cái terus pasti ya jual juga sampai ini kan này một tực rồi đó có tực là ngây trong tập bao trong đánh chương này chắc biết sao mà bộ bóng phôn vi này mình ơi thì tập cái đọc bằng cái chiêu tô tô sưu này ô chim hai nào nè hai nào nè bằng chim mà cái sai vậy cắt này trường vậy nơi ta lợi trường từ đây ta khang với tục sân trong đẹp cái đấy nâng ấy được nè nè bạn nâng ấy con chân được nè bye bye